quay lại đó. Bia co pha với gì? Bia co không có pha, bia co uống riêng thôi. Chứ mỗi khi pha với gì? Mỗi khi là pha với kiểu của Vân Anh là pha với cái... cái quỷ... quỷ gì? Cái quỷ... Origina. Chứ bây giờ là mai uống không uống gì hết, uống bia thôi. Còn ông Vĩnh á. Dạ, bây giờ xác định lại là bia co là không pha với Origina. Bia co uống riêng thôi. Ừ, chứ mọi khi là co pha với Origina là bơ uống được, đúng không? Uống cái đó mệt lắm. Ý là bình thường uống mệt lắm, nên bây giờ không uống gì hết.